Xin chào toàn thể chị em và các bạn nhé. Thì hôm nay mình lại chia sẻ đến chị em và các bạn món cà pháo muối mắm giòn thơm, ăn thì rất là ngon miệng và đặc biệt là để được lâu chị em các bạn nhé. Thì với công thức và cách làm của mình hôm nay mình chia sẻ đây thì rất là dễ cho chị em các bạn làm tại nhà nhé. Món này chị em các bạn làm để dùng ăn cơm hàng ngày, hoặc là chị em các bạn nấu một nồi canh cua này, hay là thịt luộc mình ăn chung với món cà này thì cực kỳ thơm ngon luôn chị em các bạn nhé. Bây giờ thì mình mời toàn thể chị em và các bạn cùng vào xem cách làm mà mình muốn chia sẻ cho chị em các bạn hôm nay nhé. Trước tiên thì mình sẽ chia sẻ cho chị em các bạn cái cách để chọn cà để chúng ta làm cái món cà muối cho nó ngon nhé. Cà thì các bạn nên chọn những cái quả cà nó nhỏ thôi, đừng có chọn quả cà to nhé. Với lại quả cà nó đừng có già quá mà cũng không có non quá chị em các bạn ạ. Cà già thì khi mình muối đó ăn nó không được giòn, nó bị cứng nhá, mà non thì khi mình muối lên ăn nó lại mềm, nó không có giòn. Thì với cái quả cá khi chúng ta mua về này, những cái quả như thế này là nó già rồi chị em các bạn này, nó vàng đít như vậy là nó rất là già rồi, chúng ta không có sử dụng nhá. Đây mình sẽ cắt một quả cà cho chị em các bạn xem này. Cái quả cà mà chúng ta cắt ra cái hạt nó hơi ửng hồng một chút là được chị em các bạn ạ. Loại cà như thế này khi chúng ta muối đó, cà ăn rất là giòn và rất là thơm luôn chị em các bạn này. Và chị em các bạn cũng lưu ý giùm mình là khi chúng ta cắt cái cuống cà này, chúng ta cắt là nhẹ và chúng ta cắt đừng để cho nó phạm vào trong phần thịt quá nhiều nhá. Như vậy là khi chúng ta muối đó, cà nó hay bị lủng cái đầu đó nên là không có ngon. Rồi bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị một cái thau nước tầm khoảng 2 lít nước chị em các bạn nhé. Rồi mình sẽ cho vào đây là 3 muỗng canh muối hạt này. Rồi mình quậy cho nó tan muối đi, rồi mình sẽ cắt cái cuống cà, mình cho cà vào đây mình ngâm nha chị em và các bạn. Mình ngâm cà vào trong cái nước muối thế này thì để cho cà nó được sạch hơn chị em các bạn nhé. Với lại nó ra bớt cái phần mù chát đi, khi mình làm cái món cà muối nó cũng rất ngon hơn chị em các bạn nhé. Thì mình cũng đã chia sẻ cho chị em và các bạn những cái món cà pháo muối trắng giòn này, hoặc là cà ngâm chua ngọt rồi. Tuy nhiên hôm nay thì mình chia sẻ cho chị em các bạn thêm một món cà muối mắm này ăn thì lại ngon này. Nếu chị em các bạn mà có dịp đi qua khu vực Nghệ An chị em các bạn vào nhà hàng quán cơm nào hầu ra người ta cũng chiêu đãi cho chị em các bạn món cà muối mắm. Đây là cái món cà đặc trưng của một cái vùng quê Nghệ An chị em các bạn, ông ăn rất là ngon miệng luôn. Thì cái cách làm thì của mình cũng hơi biến tấu một chút để cho nó phù hợp với lại từng cái khẩu vị của gia đình các bạn cho nên là cách làm của mình chia sẻ hôm nay nó cũng hơi đặc biệt một chút chị em các bạn nhé. Rồi cà sau khi đã cắt sạch phần tai rồi mình sẽ ngâm cà trong nước muối này tầm khoảng 30 phút nha chị em các bạn. Thì để làm cái món cà muối mắm thì tất nhiên là phải có mắm rồi chị em các bạn nhé. Thì với 2 kg cà thì hôm nay mình sử dụng ở đây là 200 g mắm ca linh này chị em các bạn này. Mắm này thì rất là thơm luôn chị em các bạn ạ. Chúng ta nấu lẩu mắm cũng rất là thơm, mà muối cà này cũng rất là thơm luôn. Và một ít quả ớt này chị em các bạn này, 200 g củ riềng, một củ tỏi lớn chị em các bạn nhé. Riềng thì chúng ta rửa cho nó sạch, rồi chúng ta gọt bỏ phần vỏ và bỏ những cái đen đen này đi chị em các bạn này. Rồi chúng ta sẽ tái lát nó ra nhé. Ớt thì chị em các bạn bỏ cuống đi, nếu muốn ăn cay thì chúng ta thái lát ra, không thì chúng ta để nguyên trái như vậy cũng được nha chị em các bạn. Tỏi này thì mình lột bỏ cái phần vỏ ngoài, sau đó mình sẽ đập cho nó dập dập ra là được nha chị em các bạn. Củ riêng này thì để khi mình muối cà cho nó được thơm hơn. Thì bây giờ mình sẽ cho lên chảo, mình rang sơ lên chị em các bạn nhé. Mình rang cho nó xém cái mặt ngoài đấy chị em các bạn. Thì khi mình cho vào trong muối chung với cà riềng nó rất là thơm và nó tiết cái nước ra, làm cho cái món cà muối của mình nó ngon hơn rất là nhiều chị em các bạn nhé. Mình rang cho nó xém như vậy là được rồi đó chị em các bạn nhé. Phần mắm này thì mình sẽ cho vào cối, mình xay cho nó nhuyễn ra chị em các bạn nhé. Mình cho thêm vào tí nước để xay cho nó dễ nha chị em các bạn. Mình cho mắm vào nồi và mình cho vào đây khoảng 1,8 lít nước lọc nha chị em các bạn. Rồi mình sẽ nêm vào đây là 2 muỗng canh muối hạt chị em các bạn nhé. Và 4 muỗng canh đường. Chúng ta sẽ bật bếp mà đun cho cái nồi mắm này nó sôi lên chị em các bạn.
Khi mắm sôi, nếu có bọt thì chị em các bạn nhớ hớt bọt giùm mình nhé. Chúng ta thể nấu cho nồi mắm nó sôi tầm khoảng 5 phút chị em các bạn nhé, để cho mắm nó chín hoàn toàn. Rồi mình sẽ nêm lại một xíu chị em các bạn nhé. Làm sao mà cái nước muối cà đó nó phải mặn gấp đôi so với bình thường nha chị em các bạn. Thì khi mình muối cà đó, cà nó ít bị chua hơn và cái cà nó nhanh ngấm hơn chị em các bạn nhé. Mắm sau khi nấu xong á, mình sẽ dùng cái rây mình lược bỏ cái phần bã này đi chị em các bạn này. Và chị em các bạn nhớ là để cho mắm nó nguội tự nhiên, và khi nào á nó nguội hẳn rồi á thì mình mới muối cà được nha chị em các bạn. Mùi rất là thơm luôn chị em các bạn nha. Cái này mà nấu lẩu mắm thì cực kỳ thơm luôn. Rồi cà mình cũng đã ngâm đủ thời gian này chị em các bạn này. Bây giờ mình dùng tay mình cà rửa một xíu cho nó sạch cái quả cà đấy chị em các bạn này. Cái chỗ nào mà đen đen á, chị em các bạn nhớ cạo cạo cho nó sạch đi nhá. Bởi vì cái này á, nó không phải bị sâu, nhưng mà nó do khi cái quả cà nó ở ngoài thiên nhiên á, nó va chạm hoặc là gì đó nó bị sật sát á, làm cho nó bị thâm đen cái chỗ đấy. Mình rửa mình cạo cho nó sạch đi để khi mình muối đó mình ăn nó được đảm bảo hơn đó chị em các bạn. Mình đổ cái phần nước muối đi rồi mình rửa lại nước sạch 1-2 lần là được rồi chị em các bạn nhé. Rồi bây giờ chúng ta phải để cho cái cà này nó thật là khô ráo đấy chị em các bạn này, rồi mình mới muối cà được nhá. Trước khi làm cái món cà muối mắm á, thì chị em các bạn nhớ chuẩn bị cho mình một cái lọ thủy tinh hoặc lọ sành sứ nhá. Mình trụng qua nước sôi và để cho nó thật là khô ráo, rồi mình sẽ cho cà vào để mình muối nhá. Mình sẽ cho lần lượt một lớp cà, rồi một lớp riềng, tỏi, ớt vào nhá. Mình muối như vậy á thì nó sẽ rất là thơm chị em các bạn ạ, mà trông nó cũng đẹp mắt hơn. Cuối cùng thì mình cho một lớp riềng, tỏi và ớt lên trên thế này chị em các bạn nhé. Rồi mình sẽ dùng cái liếp tre này mình đậy lại chị em các bạn này. Mình làm thế này á, cà nó không có bị nổi lên. Mình dùng thêm cái hòn đá quậy mình đè lên thế này, để khi mình đổ phần nước muối vào á, cà nó không bị nổi lên chị em các bạn này. Mình sẽ đổ cái phần nước muối cà này á cho nó ngập cái mặt cà luôn nhé chị em các bạn. Mình cho vào nhiều hơn một xíu cũng được, không sao đâu chị em các bạn ạ. Thế chị em các bạn đừng có đổ nó thấp hơn cái mặt cà, thì khi mình muối mình để thời gian này cà nó sẽ bị đen cái mặt trên á, trông nó không được ngon nha chị em các bạn nhé. Bây giờ thì chúng ta đậy nắp lại và để cà nơi khô ráo thoáng mát chị em các bạn nhé. Thì đối với cái món cà muối mắm á, thì chị em các bạn để cho mình 5 đến 7 ngày là chúng ta đem ra là dùng được rồi đấy chị em các bạn nhé. Rồi thưa chị em các bạn nhé, thì đây là cái món cà pháo muối mắm của mình cũng đã để được 7 hôm rồi đó chị em các bạn. Thì bây giờ mình lấy ra để kiểm tra xem nó đã chín chưa, với lại cho chị em các bạn xem cái thành phẩm luôn nhá. Đấy, mình ngửi thấy mùi cũng rất là thơm luôn chị em các bạn ạ. Màu sắc thì cũng rất là đẹp luôn, cà nó cũng không có bị đen, trông rất là ngon miệng luôn chị em các bạn này. Cà muối này mà có thêm một bát canh cua rau đay nữa thì không gì bằng luôn chị em các bạn này. Bây giờ mình ăn thử xem nó có giòn không nhá. Đấy, cà mình ăn mình cảm nhận cà rất là giòn luôn chị em các bạn này. Ăn cái của cà nó rất là giòn và rất là thơm luôn, rất là đậm đà luôn chị em các bạn ạ. Bây giờ mình ăn thêm cái miếng riềng này. Riềng nó cũng rất là thơm luôn này. Thì cái món cà muối kiểu này á, ăn vừa ngon, vừa giòn vừa thơm chị em các bạn ạ. Mà cách làm cũng rất là dễ luôn. Thì để cái món cà muối mắm này á bảo quản được lâu hơn á, chị em các bạn mỗi lần lấy cà ra này thì chúng ta nhớ là phải đậy cái liếp lại và đè nó xuống để cho nó nằm sâu dưới mặt nước nhé. Không thì chúng ta có thể phân ra thành cái hũ nhỏ đó, mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh mình bảo quản. Như vậy thì cà mình sẽ để được lâu hơn đó chị em các bạn. Mình cũng cảm ơn chị em các bạn đã dành thời gian xem video của mình nhé. Xin chào chị em các bạn.